Vietnam Business Forum 2016 opened. ASEAN Economic Community influences regional business. Hello and welcome to another edition of BizLine. My name's Michael Liu and here is the top news for this week's economic sector. Now first off, the Vietnam Business Forum 2016 opened on December 5th in Hanoi, attracting representatives of business communities from Britain, Europe, Japan, South Korea and the US. The events focused on strengthening the role of private sector through fostering the partnership between domestic and foreign enterprises. Event attendees praised the efforts of Vietnamese government to facilitate business activities in the country and address challenges in the future. Prime Minister Winston Phúc welcomed the opinions of the business community, reiterating that the government would make all-out efforts so that the Vietnamese businesses community can develop along with the economy's growing international integration. Vietnam's medium-term outlook remains favourable and its growth prospects may improve to 6.3% from 2017 to 2018, according to the World Bank's latest taking stock report released on December 5th. The World Bank estimated Vietnam's GDP would grow 6% this year, with the figure set to increase to 6.3% for 2017 to 2018, based on an expected pickup in global activity. Vietnam's growth was accompanied by low inflation and widening current account surplus. The economy's recent performance owes in part to rapid credit growth and an accommodative fiscal stance, which may support growth in the short term but amplify existing medium-term financial and fiscal risks. Hanoi growth reached 8.03%, a six-year high, despite failing to hit the yearly target of 8.5 to 9%. According to the city's People's Committee on December 5th, an unprecedented number of new enterprises had been established over the past year. The service sector grew by 8.1%, while industry, construction and agriculture witnessed increases of 8.8% and 2.21% respectively. Foreign invested capital on projects reached $2.8 billion, a 2.6-fold increase compared to last year, while social investment was estimated at $12.3 million, a rise of 10% over the previous year. The city also set goals for the next year, such as GRDP growth of 8.5 to 9% and growth rate of export turnover of 4 to 5%. Saigon Beer, Alcohol and Beverage JSC, or Sabeco, has been officially listed on Ho Chi Minh Stock Exchange under the SAB code on December 6th. The firm has 641 million shares listed on the stock exchange with a starting asking price of 110,000 Vietnamese dong, or about $4.80 per share. The capitalization of Sabeco reached over $3 billion as of Tuesday morning, ranked fourth in the market in terms of capitalization. Sabeco accounts for 45% of domestic beer market share and earned over $198 million in pre-tax revenues in the first 9 months of this year. Companies such as Singha, Heineken and Asahi are waiting to buy Sabeco shares once more shares become available. The U.S. International Trade Commission, otherwise called USIC, has issued its final decision on investigations into circular welded carbon quality steel pipes, otherwise called CWP, imported from Vietnam, Oman, UAE and Pakistan. The USIC identified that steel pipes imported from Oman, Pakistan and the UAE caused significant damage to the domestic production industry, while products from Vietnam met conditions and did not cause substantial injury for the US steel industry. Based on the Commission's conclusion, the US Department of Commerce won't impose anti-dumping duties on Vietnamese products. Results of investigations will be published on December 27th on ITC's website.
Vietnam's tuna export to the EU market has recovered and increased sharply in the remainder of this year after several months of decline, hitting $87.9 million in the first 10 months of this year, a year-on-year rise of 4.9%. According to Vietnam Association of Seafood Exporters and Producers, tuna export turnover fluctuated in the first 7 months of 2016. But has upturned with nearly $14 million in August. Vietnamese tuna products are shipped to 20 EU countries, primarily Italy, Germany and Belgium. Experts forecast that tuna exports to the EU will continue to increase until the year end. Consumers in Ho Chi Minh City will be able to check for information about pork at butchery shops using smartphones starting on December 16th. They can do this via scanning barcode on the pieces. This is thanks to a piloting project to build safe food market launched by the Municipal Department of Industry and Trade of Ho Chi Minh City. 18 abattoirs, 2 wholesale markets of Hoc Mon and Bình Điền and 300 retail shops have registered to the program. Meanwhile, 60 participating farms will provide the markets with 10,000 pigs per day for consumption. Consumers who want to buy pork under this program can go to supermarkets and local convenience stores. We have just reviewed the economic highlights of the past week. Up next, we'll discuss how ASEAN Economic Community influences regional business in our crosstalk. The ASEAN Economic Community has been established for nearly a year, creating a unified bloc of production, trade and investment. The AEC is entrance to a market of 600 million people, but also puts forward challenges to regional business activities. We spoke with Phạm Văn Thinh, a General Director of Deloitte Vietnam, to have a closer look at the issue. But first, let us review the changes that the AEC has brought over the past year. The ASEAN Economic Community was officially established on December 31st, 2015. It aims at making ASEAN a single market and production base characterized by a free flow of goods, services and investments, as well as a freer flow of capital and skilled workers. This in turn will enhance competitiveness and boost prosperity across the region, attracting investment and business from outside the bloc. For those interested in business in the ASEAN region, Hanoi was the place to be this past week. Market-moving businesses and policymakers gathered at the Bloomberg ASEAN Business Summit 2016 to discuss development orientation and business cooperation opportunities in ASEAN. Từng thành viên ASEAN không thể phát triển nếu chỉ dựa vào khai thác tài nguyên và lao động giản đơn, mà cần đổi mới sáng tạo, nâng cao năng lực cạnh tranh, tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu sâu hơn và vươn lên các giá trị gia tăng cao hơn. This was the third time Bloomberg organized the ASEAN Business Summit and the first time the event took place in Vietnam, the market with the most potential in the ASEAN region, according to the Newswire. Xin chào ông Phạm Văn Thinh, cảm ơn ông đã nhận lời làm khách mời trong chương trình BizLive của Đài truyền hình Việt Nam. Thưa ông, cộng đồng kinh tế ASEAN AEC đã thành lập được gần 1 năm với mục tiêu là thúc đẩy sự kết nối giữa các nền kinh tế trong khu vực. Vậy thì ông có đánh giá như thế nào về cái việc thành lập ASEAN đối với công việc kinh doanh trong khu vực? Với một cái thị trường có 600 triệu dân và cũng được IMF dự đoán là sẽ trở thành một nền kinh tế đứng thứ 4 thế giới vào năm 2020. Thì cái kỳ vọng vào cái thị trường này đối với các doanh nghiệp là rất lớn. Và chúng ta sẽ tạo ra một cái thị trường trong đó vốn được tự do luân chuyển, hàng hóa được tự do luân chuyển, người lao động được tự do làm việc tại các nước khác nhau. Và như thế thì nó sẽ thúc đẩy cái kinh doanh phát triển trong tất cả khu vực. Hiện nay thì công ty Deloitte đã có mặt ở tất cả các quốc gia trong khu vực ASEAN. Vậy thì từ khi thành lập cộng đồng kinh tế ASEAN AEC thì công việc kinh doanh của công ty Deloitte đã có những thay đổi gì ạ? Thực sự thì cái có mặt của chúng tôi tại các nước ấy, nó trước khi cái thành lập của AEC. Và thực sự mà nói thì đến bây giờ thì chúng tôi không thấy nhiều sự khác biệt.
trong cái kinh doanh của chính bản thân chúng tôi, đối với các ngành dịch vụ chuyên ngành như kiểm toán, như thuế, như về dịch vụ tư vấn. Tuy nhiên thì cái khác biệt cơ bản mà chúng tôi nhìn thấy là ở ngoài thị trường. We are benefiting from the integration from AEC, but to be honest, we are expecting more. There's been some progress on the AEC, but it's been too slow. ASEAN businesses started the first section by reviewing ASEAN's impact on business so far. We are having more talents coming from Asian countries. I have a flight attendant manager from Malaysia, engineers from Philippines, and we have a manager from Indonesia. It would simplify a lot the way we do business. 2/3 of our people in the region have international jobs. So I need to have the possibility to move them from one country to the other, from one project to the other. So I would say the AEC is progressing, but I would like to see it happening much faster. Tại hội nghị thượng đỉnh kinh doanh ASEAN Bloomberg 2016 vừa mới diễn ra tại Hà Nội mà ông cũng tham gia với tư cách là một diễn giả, thì có một khảo sát trực tiếp đối với những người tham dự hội nghị, đó là cái tác động của ASEAN đối với những cái hoạt động kinh doanh trong khu vực. Vậy thì theo ông, trong năm 2016 vừa qua thì tác động của ASEAN đối với các cái hoạt động kinh doanh trong khu vực là như thế nào? Đến 70% doanh nghiệp có mặt trong hội thảo đã trả lời rằng cái tác động của ASEAN đối với kinh doanh ở Việt Nam là nhỏ hoặc là không có đáng kể, hoặc là không có tác động gì. Thì rõ ràng mà nói, quay lại những cái câu chuyện chúng ta đang thảo luận, cái ảnh hưởng của ASEAN đối với kinh doanh của chúng ta đang còn rất hạn chế. Đặc biệt đối với Việt Nam, khi mà số lượng các doanh nghiệp vừa và nhỏ rất nhiều, cái khả năng tận dụng được cái thị trường lớn như vậy như ASEAN đang còn rất hạn chế. Cái ảnh hưởng trực tiếp lớn nhất là hiện tại các hàng hóa của ASEAN đang tràn vào thị trường Việt Nam tương đối nhiều và nhìn thấy tương đối rõ ràng. Và cái đấy là sức ép cạnh tranh rất lớn đối với các doanh nghiệp Việt Nam. Trong một tương lai gần thì ông nghĩ rằng cộng đồng kinh tế ASEAN AEC sẽ có những tác động như thế nào đối với các doanh nghiệp trong khu vực ạ? Thứ nhất, nếu các doanh nghiệp chuẩn bị kỹ, có khả năng cạnh tranh thì cái cơ hội là rất lớn. Cái thị trường ASEAN so với thị trường Việt Nam thực sự là lớn hơn rất nhiều. Chúng ta so 100 triệu dân với cả 600 triệu dân trong vùng. Chúng ta so với cái GDP ở trong nước so với cả GDP cả vùng thì nó sự hoàn toàn khác biệt. Một nền kinh tế Việt Nam đang đứng tương đối thấp ở trong nền kinh tế thế giới so với một cái nền kinh tế tiềm năng có thể đứng thứ tư thế giới vào năm 2020. Cơ hội rất lớn cho doanh nghiệp Việt Nam. Tuy nhiên ở chiều ngược lại, nếu doanh nghiệp chúng ta không chuẩn bị kỹ, chúng ta chưa có khả năng cạnh tranh đối với các doanh nghiệp ở các nước khác thì cái tác động tiêu cực nó sẽ rất lớn. It's easy to buy Thai products in Vietnam. Consumers seem keen on Thai products as they have eye-catching designs, good quality and competitive prices. Hàng Thái bác hay dùng nhiều. Bác dùng từ lâu rồi, những cái nồi cơm điện bác mua hàng hơn chục năm mà dùng vẫn tốt. Vừa rồi bác lại dùng cái nước lau nhà rồi là nước rửa bát, bác dùng của hàng Thái nhiều. Bản thân em thì cũng tiêu dùng hàng Thái cũng khá là nhiều, thì thấy là hàng Thái là đa dạng và mức giá sản phẩm thì cũng vừa túi tiền tiêu dùng. Vietnam is experiencing an increasing trade deficit with ASEAN at $4.5 billion during the first 3 quarters of the year, an on-year increase of $400 million, according to the General Department of Vietnam Customs. Notably, consumer goods, vegetables and fruits imports from Thailand have led among imports from ASEAN. In September alone, Vietnam spent more than $71 million on vegetable and fruit imports from Thailand, doubling that of last September. Deputy Prime Minister Vương Đình Huệ, head of Steering Committee on Economic Integration, once raised this concern that Vietnam may become a black hole that swallows ASEAN goods. Như ông vừa nói thì AEC vừa mang lại những cái cơ hội lớn, vừa mang lại những thách thức lớn cho các doanh nghiệp trong khu vực.
Ví dụ như hiện nay ở cái lĩnh vực hàng tiêu dùng thì các doanh nghiệp Việt Nam đang gặp rất nhiều những khó khăn từ cái sự cạnh tranh rất là khốc liệt từ các doanh nghiệp trong khu vực. Vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái vấn đề này? Rõ ràng thì rất nhiều cái hàng tiêu dùng của các nước đang ở đây. Đặc biệt chúng ta nhìn thấy rõ là hàng Thái Lan. Nhưng tôi đang đánh giá theo vị trí khác. Các công ty tiêu dùng của chúng ta đang rất lợi thế. Các sản phẩm cụ thể về may mặc chẳng hạn, thì các sản phẩm nội địa bây giờ đã cũng có chỗ đứng trên thị trường thế giới. Chúng ta là nước xuất khẩu nông nghiệp rất là nhiều. Các nông sản chúng ta xuất khẩu đi khắp thế giới. Và như thế đối với việc hạ tất cả các dòng thuế ở trong nội khối ASEAN, cái cơ hội chúng ta là rất lớn. Cái vấn đề ở chỗ là chúng ta có tận dụng được cơ hội hay không. Một năm vừa rồi, nếu mà xét về cái xuất khẩu của chúng ta ra các nước ASEAN thì cái tỷ lệ xuất khẩu của chúng ta ra ASEAN đang còn thấp, đang còn chiếm một phần rất là ít so với tổng số xuất khẩu của chúng ta ra thị trường thế giới. Điều đó có nghĩa là chúng ta vẫn chưa tận dụng được cơ hội. Bên cạnh vấn đề cạnh tranh hàng hóa thì việc di chuyển tự do lao động trong khu vực cũng là một vấn đề được nhiều người quan tâm. Vậy thì cái vấn đề mà lao động tay nghề cao được di chuyển tự do trong khu vực ASEAN nó sẽ đem lại những cái thuận lợi và những cái khó khăn gì cho các doanh nghiệp trong khu vực ạ? Tôi thì có lẽ là tôi thiên về cái hướng là thuận lợi hơn. Nhưng mà nếu mà anh hỏi về mặt khó khăn đấy, thì mình hình dung như thế này. Rõ ràng khi mà chúng ta chơi ở một sân chơi lớn hơn, thị trường lớn hơn, thì sự cạnh tranh về lao động nó sẽ lớn hơn. Rất nhiều doanh nghiệp có thể đưa ra những chính sách ưu đãi để thu hút những nhân tài mà ở các doanh nghiệp chúng ta đang có. Chúng ta sẽ không phải chỉ đối diện với chuyện chảy chất xám ở trong nước và chảy chất xám ra nước ngoài nữa. Thế hệ mới thanh niên Việt Nam cũng có rất là nhiều cái quyết tâm, rất nhiều cái hoài bão và họ muốn được trải nghiệm ở cái thị trường quốc tế. Và như thế thì rõ ràng chúng ta có những sự thách thức không nhỏ đối với việc thu hút nhân tài và giữ lại nhân tài trong các doanh nghiệp. Và chiều ngược lại, chúng ta có thể thu hút được rất nhiều lao động có kỹ năng, được đào tạo, lao động có trình độ cao từ các nước khác. Tuy nhiên thì tôi nghĩ cái vấn đề này nó tương đối dài hạn một chút. Bởi vì như này, hiện tại thì nó còn rất nhiều vấn đề trong cái thỏa thuận về trong AAC thì mình phải có những cái tiêu chuẩn hóa về việc đào tạo, phải công nhận phải có sự công nhận chung về bằng cấp của các nước, phải có những sự thay đổi về cái chuyện là đăng ký hành nghề của những cái ngành phải đăng ký. Các doanh nghiệp Việt Nam cũng như là chính phủ Việt Nam cần phải làm gì để có thể thu hút được những cái lao động tay nghề cao để tận dụng được cái cơ hội từ việc di chuyển lao động tự do? Nếu mà chúng ta quan sát tất cả các thị trường, các doanh nghiệp chúng ta đang hoạt động thì chúng ta thấy rằng rất nhiều người lao động từ các nước đã có mặt ở đây. Rất nhiều người Singapore, người Malaysia, người Philippines đang làm việc tại Việt Nam trong các doanh nghiệp. Thì tôi nghĩ là cái việc thu hút sức lao động từ các nước khác thì nó đã xảy ra trong vòng 10 năm qua, và số lượng người lao động tại thị trường Việt Nam đang rất nhiều. Khi mà mình tham gia cái AAC này thì nó sẽ mở cửa rộng hơn cái khả năng mà người lao động từ các nước sang Việt Nam làm việc. Về mặt chính phủ thì tôi nghĩ cái điều quan trọng vẫn là gì? Tức là vẫn là cam kết thực hiện tất cả những cái chuyện mà chúng ta đã cam kết trong cái lộ trình tham gia AAC. Và với cái lộ trình đấy thì chúng ta sẽ mở cửa được thị trường lao động. Mặt khác thì về mặt hệ thống đào tạo chúng ta phải có những thay đổi. Chúng ta phải nâng cấp được cái hệ thống đào tạo về nhân lực, đào tạo tay nghề của người Việt Nam để làm sao được tiếp cận được với những cái tiêu chuẩn quốc tế. Congratulations, you made it to the final session of the conference. At the last panel of the day, the Malaysian Minister of International Trade and Industry and the Vice Chairman of Vietnam's National Assembly Economic Committee reviewed some achievements in AEC integration, addressing businesses' concerns. Trong 2 năm trở lại đây thì chúng tôi đã giảm được tới khoảng 98,67% các cái dòng thuế. We have agreed on a number of what we call mutual recognition agreements, covering a few professions, medicine, architecture, engineering.
However, the free flow of skilled workers has not yet met enterprises' needs. The Vietnamese legislator explained that one of the key challenges was language capacity. Có những cái khó khăn mà không thể giải quyết ngay bằng những chính sách của những người làm chính sách. Tiếng Anh thì lại chỉ được đào tạo đối với Việt Nam chẳng hạn thì là ở cái khâu phổ thông trung học 3 năm cuối và phải tiếp tục đào tạo sâu nữa thì mới có đủ khả năng để mà giao tiếp và làm việc. ASEAN is estimated to have some 300 million people of working age. The International Labour Organization and Asian Development Bank have forecasted that with effective management, AEC could boost the region's economy by 7.1% by 2025 and create 14 million new jobs. And ASEAN member countries are also putting in efforts to follow their blueprint of integration until 2025. Chúng tôi cũng đang tiến hành trợ giúp về mặt pháp lý để cho các cái doanh nghiệp của Việt Nam khi mà hợp tác tham gia cùng với các doanh nghiệp trong ASEAN trong một cái chuỗi sản phẩm đặc thù của ASEAN ra các thị trường của các nước Bắc Mỹ hoặc là của châu Âu. Got what we call review of scorecard. We do this at least twice a year. I mean, this is one of the responsibilities of economic ministers. When we meet, we have a scorecard, we review the scorecard, and through naming and shaming, you know, that works sometimes. Yeah? If you are so far behind, for example, you are under pressure to do the most. Tại cái hội nghị thượng đỉnh kinh doanh ASEAN Bloomberg 2016 vừa rồi thì nhiều doanh nghiệp trong khu vực đã bày tỏ cái mong muốn là khu vực ASEAN và cộng đồng kinh tế ASEAN phải hội nhập nhanh hơn nữa. Vậy thì theo ông là các nhà lãnh đạo ASEAN cần phải làm gì để thúc đẩy cái quá trình hội nhập của các thành viên? Các nhà hoạch định chính sách cũng đã tham gia cái diễn đàn và cũng đã nhận được rất nhiều câu hỏi từ các doanh nghiệp. Và cái vấn đề chủ chốt ở đây là tất cả chính phủ các nước phải cam kết thực hiện theo đúng cái lộ trình mà chúng ta đã cam kết với nhau vì một lợi ích chung của khối, và trong đó sẽ có những lợi ích riêng của từng nước. Chỉ có thế như vậy thì chúng ta mới thúc đẩy được cái quá trình hội nhập rộng hơn, sâu hơn ở trong cái khối của chúng ta. Vai trò của ASEAN trong cái việc tăng cường giao thương và thúc đẩy sự phát triển của kinh tế nội khối như thế nào? Và các chính phủ của các nước ASEAN cần phải làm gì để tăng cường những cái hoạt động đó? Tự do luân chuyển hàng hóa, tự do luân chuyển dịch vụ, tự do luân chuyển lao động, tự do luân chuyển vốn ở trong khối, trong tất cả nội địa, các nước trong ASEAN. Và điều đó là điều chúng ta mong muốn khi chúng ta thành lập ra cái ASEAN này. Cái yêu cầu bây giờ là gì? Tôi cũng muốn nhắc lại là chính phủ các nước phải là những người thúc đẩy nhanh quá trình đấy. Họ phải thực hiện những cái họ đã cam kết với nhau. Chỉ có như vậy thì chúng ta mới có thể thúc đẩy được ASEAN theo đúng cái lộ trình chúng ta đã đặt ra, và với cái đích cuối cùng là tạo ra một thị trường thống nhất và thúc đẩy được cái giao thương trong khối mạnh mẽ hơn. Rõ ràng chính phủ Việt Nam rất quyết tâm để thực hiện điều này. Chúng ta quan điểm từ chính phủ rất rõ ràng, chúng ta tiếp tục mở cửa nền kinh tế và AEC là một trong những cái cam kết đấy. Rất nhiều việc chính phủ đã làm. Tuy nhiên thì tôi cũng xin nói lại rằng là tức là chính phủ thì có rất nhiều việc phải lo. Họ cũng không chỉ có mỗi AEC, cho nên là có lẽ là cái phần việc mà chúng ta đã làm được nó cũng còn tương đối ít so với những cái gì các doanh nghiệp đang mong đợi. Ông đánh giá là AEC có vai trò gì trong việc nâng cao vị thế của ASEAN trong nền kinh tế toàn cầu, và các nhà lãnh đạo ASEAN cần phải làm gì để có thể cải thiện được vị thế của nền kinh tế ASEAN trong nền kinh tế toàn cầu? Rõ ràng khi chúng ta là một khối thống nhất thì cái vai trò của chúng ta sẽ lớn hơn rất nhiều. Một nền kinh tế đứng thứ tư thế giới, cái tiếng nói rõ ràng là sẽ khác xa đối với một nền kinh tế riêng lẻ, từng nền kinh tế riêng lẻ của từng nước trong khối. Cộng đồng AEC giúp cái vị thế của các nước ASEAN trong các cuộc đàm phán, trong cuộc chơi
trên thị trường thế giới sẽ cao hơn rất nhiều so với hiện tại. Đây là quan điểm của tôi. Và xét về mặt chính phủ thì quay lại câu chuyện như chúng ta đã nói rồi. Chính phủ các nước phải có cam kết đẩy mạnh cái quá trình thực thi AAC. Vậy thì ông có lời khuyên gì cho các doanh nghiệp Việt Nam trong việc là tận dụng những cái cơ hội hội nhập từ việc thành lập ASEAN? Đối với tôi thì ngắn gọn thôi. Thị trường rất lớn, rõ ràng lớn hơn rất nhiều cho thị trường Việt Nam và chúng ta phải tận dụng được cơ hội đấy. Đối với công ty trong nước ấy, thì đây là cái cơ hội cho chúng ta mở rộng được cái thị trường kinh doanh, tăng cường cái năng suất lao động, giảm giá thành và tăng cường các cái biện pháp về mặt tiếp cận thị trường. Tôi nghĩ đấy là những cái yêu cầu cấp thiết đối với doanh nghiệp Việt Nam. Tôi nghĩ cái vấn đề chính của chúng ta và rất nhiều người, các chuyên gia kinh tế đã nói tới là chuyện năng suất lao động của chúng ta ngày càng giảm. Đặc biệt những điểm so sánh về năng suất lao động so với các nước ở ASEAN thì đang tương đối ở vị trí tương đối thấp. Thì tôi nghĩ việc áp dụng công nghệ, tìm kiếm những nhân lực có chất lượng cao và thay đổi là quy trình. Một lần nữa xin cảm ơn ông Phạm Văn Thinh đã tham gia cuộc trao đổi này của Đài Truyền hình Việt Nam. In my view, we can expect more progress. That will be in the area of, for example, self-certification, in the area of a single window, for example, which is basically a customs procedure to enable goods to flow more efficiently, seamlessly across borders. Chúng ta phải đẩy nhanh cái việc là giáo dục tiếng Anh cho tất cả những cái bạn nào mà tiến hành thi phổ thông, tốt nghiệp phổ thông trung học để đi vào đại học, thì cái điểm tiếng Anh TOEFL thì nó cỡ vào khoảng từ 450 điểm cho tới 500 điểm để có thể đọc được tài liệu tiếng Anh đã, rồi nói thì có thể nói và viết có thể chậm hơn. If we cannot make a distinction between an American investor and an ASEAN investor in our foreign capital restrictions, ASEAN doesn't mean anything. If we cannot make a distinction between an ASEAN skilled labor and an Australian labor or a Chinese laborer coming to the ASEAN market, then ASEAN doesn't mean anything. So we should have the concept of ASEAN citizenship in our investment laws, in our labor laws, in our service laws, etc. Because otherwise it's the same thing. I'm just as good as any other foreigner trying to do business in a fellow ASEAN economy. ASEAN is expected to be a business environment of prosperity, stability and competitiveness. In that scenario, goods, services as well as capital can flow more freely. According to experts, to achieve such goals, enterprises of the bloc need to focus on renovation of business and stay competitive to take full advantage from AEC's markets, capital and technology. We do hope that the programme helps you grasp the benefits of ASEAN Economic Community in terms of trade and investment. That has wrapped up this episode of BizLiner. Do log on to vtv4.vn or youtube.com/vtv4go for more of our content. Goodbye for now and thanks for stopping by.